Tiền trong tài khoản giao dịch không chỉ để vào lệnh, nó phải di chuyển nhanh, linh hoạt và đúng chỗ. Trên Internet thì có một tính năng cho phép bạn chuyển tiền từ tài khoản này sang tài khoản khác chỉ trong vài giây, hoàn toàn miễn phí, không qua ngân hàng và không phụ thuộc vào thời gian. Đó chính là chuyển tiền nội bộ trên Internet. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ vì sao trader nên tận dụng chuyển tiền nội bộ trên Internet và dùng nó như thế nào để cơ cấu vốn thông minh và tránh những thao tác rườm rà, tối ưu hiệu quả giao dịch của một ngày. Đây là channel X-Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X-Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X-Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X-Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X-Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X-Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Trước tiên thì chúng ta cần hiểu đúng bản chất của nó. Việc chuyển tiền nội bộ trên Internet là việc di chuyển giữa các tài khoản giao dịch cùng sở hữu ngay trong khu vực cá nhân của Internet, không thông qua ngân hàng, không thông qua ví trung gian và không bị gián đoạn bởi giờ hành chính. Về bản chất thì đây chính là việc tái phân bổ vốn chứ không phải là nạp hay là rút tiền theo nghĩa truyền thống. Và chính vì vậy thì tốc độ chuyển tiền nội bộ trên Internet là tức thì và chi phí là 0 đồng. Những anh em trader lâu năm thì không bao giờ để toàn bộ vốn trong một tài khoản duy nhất. Họ luôn chia vốn ra để một tài khoản đánh tay, một tài khoản chạy bot, một tài khoản giữ lợi nhuận và một tài khoản để test chiến lược mới. Và thứ giúp họ làm điều đó mượt mà chính là chuyển tiền nội bộ trên Internet. Thay vì rút lãi, chờ tiền về, nạp lại thì họ chỉ cần chốt lệnh chuyển tiền nội bộ và tiếp tục giao dịch. Hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta chuyển tiền nội bộ trên Internet. Đầu tiên thì các bạn sẽ truy cập vào khu vực cá nhân của Xnet nhé. Sau đó thì các bạn tiếp tục vào một tài khoản của tôi và tài khoản thực. Ví dụ ở đây thì hiện tại mình đang có 3 tài khoản, trong đó thì có một tài khoản standard, một tài khoản sen và một tài khoản standard của MT4. Giả sử bây giờ mình muốn chuyển tiền từ tài khoản standard cũ này sang tài khoản MT4 đi, thì việc đầu tiên là chúng ta sẽ nhấn vào một ba chấm này. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào chuyển tiền. Và tiếp theo thì các bạn sẽ chọn cho mình là giữa các tài khoản của bạn nhé. Và ở đây thì chúng ta sẽ chọn từ cái tài khoản nào thì mình sẽ giữ ở đây là tài khoản MT5. Đây chính là cái tài khoản cũ lúc nãy. Và mình sẽ chọn đến tài khoản. Thì bây giờ thì mình sẽ chọn bất kỳ một trong những cái tài khoản nào ở đây. Giả sử trước hết thì mình sẽ thử chuyển sang tài khoản sen trước nhé. Rồi, ở đây thì mình sẽ nhập cái số tiền. Ví dụ mình sẽ chuyển là 1 đô. Bởi vì ở trong cái tài khoản sen ấy, nếu như là 1 đô mình chuyển qua thì nó sẽ quy đổi thành đơn vị là 100 đô. Cho nên là chúng ta sẽ nhấn ở đây 100 sen chứ nhầm, xin lỗi mình nhầm. Sau đó thì các bạn sẽ nhấn xác nhận. Và đây thì các bạn sẽ thấy này, giao dịch đang được xử lý. Bây giờ thì mình sẽ quay lại khu vực tài khoản của tôi và các bạn kiểm tra nhé. Ngay lúc này thì các bạn có thể thấy tiền đã chuyển vào ở trong tài khoản sen. Lúc này thì nó 300, bây giờ thì đã lên 400 rồi. Và 1 đô quy đổi sang sen thì sẽ được 100 sen, cho nên hiện tại số dư tài khoản này là 442. Rồi tiếp tục thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chuyển từ tài khoản MT5 sang tài khoản MT4 nhé. Chúng ta cũng tương tự, nhấn cho mình vào đây, sau đó vào chọn chuyển tiền. Các bạn sẽ chọn như này. Rồi đây thì các bạn sẽ chọn lại vào tài khoản MT4 và nhập số tiền. Ví dụ ở đây mình cũng sẽ chuyển 1 đô. Sau đó thì mình sẽ bấm tiếp tục. Sau đó thì xác nhận. Và như vậy là xong rồi. Đây các bạn có thể thấy này, mình sẽ bấm lót lại tí ha. Rồi bây giờ thì các bạn có thể thấy này, cả 3 tài khoản đều đã có tiền rồi. Mình đã chuyển thành công qua MT4 1 đô và qua bên này 1 đô là 100 sen và cuối cùng là tài khoản nguyên gốc của mình ha. Đấy là cách mà để chúng ta chuyển tiền trong tài khoản bình thường sang tài khoản bất kỳ. Nó rất là phù hợp cho các bạn có nhiều tài khoản và muốn luôn chuyển vốn. Ví dụ như tài khoản này các bạn đang gồng lỗ đi thì chúng ta có thể linh hoạt chuyển vốn từ những cái tài khoản này. Chia sẻ thêm những lưu ý sống còn khi mà chúng ta chuyển tiền nội bộ trên Internet. Đây là một phần rất là quan trọng mà nhiều trader bỏ qua nhưng lại ảnh hưởng trực tiếp đến lợi nhuận của chúng ta. Lưu ý đầu tiên là vấn đề về tỷ giá tiền chuyển. Nếu như các bạn chuyển tài khoản ấy từ các USD sang USD thì phí và quy đổi sẽ là bằng không mất gì cả. Tỷ lệ sẽ là 1:1, chuyển qua bao nhiêu thì nó sẽ qua là bấy nhiêu. Giống như lúc nãy thì mình thực hành chuyển này. Ở đây là tài khoản USD này, qua USD thì tài khoản giữ nguyên. Nhưng mà nếu như các bạn chuyển từ USD sang Việt Nam đồng thì lúc này nó sẽ áp dụng tỷ giá quy đổi tại thời điểm hiện tại. Ví dụ nhé, bây giờ mình sẽ thử mở một cái tài khoản Việt Nam đồng. Chúng ta sẽ mở một tài khoản standard. Ở đây thì mình sẽ chọn là Việt Nam đồng chứ không phải là USD. Sau đó thì chúng ta đặt mật khẩu giao dịch. Rồi chúng ta nhấn tạo tài khoản ha.
Rồi ngay lúc này thì mình đã có một cái tài khoản rồi. Bây giờ thì mình sẽ thử thực hành chuyển tiền từ một đô này MT4 sang tài khoản đấy nhé. Chúng ta sẽ nhấn vào đây và thao tác như lúc cũ. Bây giờ thì mình sẽ thực hiện chuyển sang Việt Nam đồng. Lúc này thì các bạn nhập 1 đô này. Sau đó thì các bạn nhấn tiếp tục này. Thì các bạn có thể thấy ngay lập tức nó sẽ chuyển về quy đổi. Nếu như mình giả sử nhé, nếu như lúc đầu ấy 1 đô này các bạn nạp vào khi mà giá đô đang cao ở mức 27 đi, và bây giờ các bạn chuyển qua tài khoản và giá đô đã giảm xuống còn 26,6 thì có nghĩa là các bạn đã lỗ đi 400 đồng rồi. Mình lưu ý cho các bạn, khuyến khích các bạn là nên để đồng bộ tất cả các tài khoản về chung một tỷ giá là USD hoặc là Việt Nam đồng, để khi mà chúng ta luân chuyển vốn ấy, thì chúng ta sẽ không bị mất phí nhé. Và lưu ý thứ hai ấy, thì khi chuyển tiền các bạn chỉ chuyển được ký quỹ tự do. Tiền đang dùng để giữ lệnh ký quỹ sẽ không thể chuyển được. Ví dụ như sau, ví dụ hiện tại tài khoản của mình đang không có lệnh đi. Bây giờ thì mình sẽ pha một lệnh ha. Rồi mình sẽ pha một lệnh vàng. Mình sẽ pha một lệnh 3 vàng. Rồi ở đây các bạn có thể thấy này, khi mà chúng ta vào lệnh rồi thì nó sẽ có tiền ký quỹ và tiền ký quỹ còn dư. Có nghĩa là các bạn chỉ có thể dùng được tiền ký quỹ còn dư này, 420 đô này để mà chúng ta chuyển tiền thôi, chứ ta không có được dùng được toàn bộ cái số dư này. Mình sẽ trừ ra đi cái khoản tiền ký quỹ ha. Đó là lưu ý thứ hai. Và lưu ý thứ ba là đừng nhầm chuyển tiền với phương pháp B2B. Xnet có hỗ trợ chuyển tiền cho người khác, nhưng đó là một cơ chế khác và có điều kiện và hạn mức riêng. Tóm lại thì việc chuyển tiền nội bộ trên Xnet không chỉ là một tính năng tiện lợi mà là một công cụ quản lý vốn cực kỳ quan trọng nếu như bạn muốn giao dịch lâu dài và bền vững. Và nếu như anh em này chưa từng dùng thì hãy thử chuyển một USD giữa các tài khoản của mình trong hôm nay. Chỉ trải nghiệm một lần thì các bạn sẽ hiểu lý do vì sao rất nhiều trader chuyên nghiệp không bao giờ rút tiền khi mà chưa thực sự cần thiết. Và nếu như cảm thấy video này hữu ích thì các bạn đừng quên nhấn like, subscribe kênh Xtrading và hẹn gặp lại các bạn trong những video chuyên sâu tiếp theo về Xnet và tư duy giao dịch hiệu quả nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.